Alo, what? Các bạn có nghe đi nói không ạ? À? Alo, nhỏ quá không? Có nhỏ không ta? À, biết rồi. Do cái mic. Chào mọi người nha, chào Tuấn Anh, chào Trưởng Lão, chào Mạnh Hero, chào Kibi, chào Ngọc Thành, đi đâu có bỏ số? Rồi, chào Trẻ Châu Thứ Thiệt nha. Chào Nguyễn Minh Hàng, Hoàng. Hôm nay ngộ là tại vì lấy cục tóc ấy. Chỉnh tóc xí à. Cho nó chào Thạch thích sống ảo. Ôi giờ nhắm tóc ngắn vậy ta. Chỉnh nó là cho nó thành tóc ngắn. À nhắm tóc ngắn nè. Ờ đúng rồi, Ly sẽ biến thành tóc ngắn luôn. Ly mới cắt tóc nha. Đó. Chết cha. Thôi làm là như hồi nãy đi. Chào Phong Linh. Chào mọi người nha. Chào Đạt Sáng, cảm ơn Đạt Sáng nha, mới vô mà tặng quà. Chào Mason. Chào Minh Nguyễn, ok bây giờ Ly chào Thư Sinh. Rồi chào mọi người, tổng chào. Bây giờ Ly sẽ hát bài gì nha. Ok, hát Lemon Tree nha. Nên có nên stream Facebook để hát thử bài coi hát được không ạ? Coi hát hay không? Chào Ken. Chào Hồ Ly Tinh. Hello bác giới. I'm sitting here in the boring room, just another random Sunday afternoon. I wasted my time, I got nothing to do. I'm heading around, I'm waiting for you, but nothing ever happens, and I wonder. I'm driving around in my car, driving too fast, I'm driving too far. I like to change my point of view. I feel so lonely myself. Đâu rồi? It never happens, and I wonder. I wonder how, I wonder why. Yesterday you told me about the blue sky, and all that I can see, it's just a yellow lemon tree. I'm turning my head up and down, I'm turning around, and all that I can see, it's just a yellow lemon tree. Say that, da da da. Happens, and I wonder.
Bài đầu tiên hát nó bị đuối đuối á. Chào ạ. Đáng lẽ Lý không nên hát bài này, không nên nghe theo lời, không nên hát những bài hát của Su yêu cầu. Giống như là đúng bài mà không đúng lúc vậy á. Chào Viên Viên. Hát bài con cáo có kéo được không? Kéo được thì nói nha. Để Ly xem, tự xem nào. Là cột tóc lại hay là thả tóc ra thì xinh hơn. Thôi Ly thả tóc ra nhé. Không phải là bài này không hợp, mà bài này mới vô show giọng còn chưa có mở ra thì hát sao khó. Yêu một người có lẽ mọi người nghe âm thanh nó có vừa không? Chờ Ly xíu để Ly stream Facebook nhé. Mặc dù hôm nay hát không hay nhưng mà hơi kệ. Yêu một người có lẽ xem. À, nước ngoài, Phan Mạnh Quỳnh. Ok, đi hát bài đó nha. Ý, mạng này cười quá, không hát được rồi. Bỏ đi. Rồi, chào bạn, chào các bạn Tiều gì đó, Tiều. Khó quá, kêu người ta chào mà đặt cái tên khó quá, chào không được. Ok, đi hát bài nước ngoài nha. Hát tiếng Lào. Biết hát tiếng Thái. Chào Leo. Chào anh Ti. Thôi hát rồi. Hát rồi. Dù nhau bước đi muôn nẻo, tìm đất khách mong làm giàu.
cho nghĩ ngợi bên này chúng con mến thương nhau một mái nắng xanh ngời rời nơi nương nắng một thời về trong đôi mắt rạng ngời à. Bài này là nước ngoài của Phan Mạnh Quỳnh nhé. À, Ly hát tông nam cho nên là nó bị vơi vơi, các bạn thông cảm. Khi người mình yêu khóc, Ly không biết. À, để Ly chỉnh cái cảm. Bác giới, cảm ơn Kibi. Làng quan họ quê tôi hả? À, vô cùng cảm ơn Shinichi, chào em. Trời ơi, chị tưởng em không lên chứ. Chào anh Minh Sơn. Anh Minh Sơn có thích bài gì không để em hát cho ạ? Tại vì chẳng có mấy khi anh vào xem show của em. Dạ. Em đã biết hả? Ok, đi hát em đã biết nhé. Rồi mãi hát
luôn. Hello Kiss Baby, tại sao bạn sinh năm 96 mà yêu cầu một bài hát thể loại nhạc ngày thế? Cảm ơn tặng cho Ly, cảm ơn Tuấn Anh nha, tặng cho Ly Tuyết, đẹp quá. Cảm ơn Phong Nguyễn Plus. Các bạn sao lại yêu cầu bài bài gì vậy? Làng Quan Họ Quê Tôi còn có cả bài đó. À, bài này là Em Đã Biết đó anh. Cảm ơn Nguyễn Huy Hoàng nha. Pretty Boy. Anh Minh Sơn có muốn nghe bài gì không? Em sẽ tặng cho anh. Thùy Chi hả? Muốn hát nhạc Thùy Chi hả? À, Chạy. Ok, bài Chạy nhá. Bài Chạy của Phùng Khánh Linh nha mọi người. Tại vì Ly lâu lâu mới được Minh Sơn vào xem. Dù bài này hơi khó hát. Ok, xong này sẽ tay phone. Bước đi, đứng yên mình tôi giữa ngả đường, đằng sau những màn tường. Lắng nghe, chuyến xe đã qua những ngày dài, còn ta tiếng thở dài. Ai đã đến nơi đây, cô níu lấy đôi tay, những ký ức hôm nay nhẹ như mây. Có những bước chân qua, ngỡ sẽ mãi bên ta, bóng trắng đã phôi pha rời xa. Nắng đã lên xuân tan bóng đêm, mình tôi đứng giữa trời vẫn cất lời hát xưa mù khơi. Chiếc bóng tôi tranh vênh đã lâu, lúc từng ký ức nhau đã úa màu. Hôm nay như mãi những dấu chân dòng trời thành thơi, dù người có đến vội có kết tội, tôi vẫn là tôi. Những hố sâu vẫn xô kéo nhau, tôi chạy thoát bóng người cất tiếng cười. Giây phút tôi nhận ra I'm on my way, I'm on my way, I'm on my way, my way, I'm on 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 my way, my way, my way. Ai đã đến nơi đây, cô níu lấy đôi tay, những ký ức hôm nay nhẹ như mây. Có những bước chân qua, ngỡ sẽ mãi bên ta, bóng trống đã phôi pha rời xa. Nắng đã lên xuân tan bóng đêm, mình tôi đứng giữa trời vẫn cất lời hát giữa mù khơi. Chiếc bóng tôi tranh vênh đã lâu, lúc từng ký ức nhau đã úa màu. Hôm nay như mãi những dấu chân dòng trời thành thơi, dù người có đến vội có kết tội, tôi vẫn là tôi. Những hố sâu vẫn xô kéo nhau, tôi chạy thoát bóng người cất tiếng cười. Giây phút tôi nhận ra chặng đường hôm nay nắng về còn trải dài thênh thang. Chẳng còn bên tôi tháng ngày vẫn một mình lang thang. I'm still on my way, I'm still on my way, I'm still on my way, my way. Anh Minh Sơn phát hiện, anh Minh Sơn phát hiện, anh Minh Sơn phát hiện.
hả? Cảm ơn mọi người nha. Cảm ơn anh. Bài Maps của Maroon 5 thì Ly hay hát rồi, cho nên hôm nay Ly sẽ hát một bài hát khác của Maroon 5, đó là bài Payphone. Hồi nãy có một lời yêu cầu ấy. Mọi người nghe nhá. I love you, Nguyễn Minh Hoàng. À, Ly hát bài, cảm ơn Tò. Ly hát bài Payphone xong thì sẽ hát bài bài gì nhỉ? Bài gì? À, nghe mọi ở bên nhá. Payphone nha. I'm at the payphone trying to call on all of my chains I spend on you. Where are the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? I know it's hard to remember the people we used to be. It's even harder to picture that you're not here next to me. Since it's too late to make it, but is it too late to try? And it all time that you're wasting all of our preaching, but now I wasting my lies. You turn off the lies, now I'm paralyzed to stuck in that time where we call in love, but even the sun says I'm paralyzed. I'm on the payphone trying to call on all of my chains I spend on you. Where are the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? If ever, ever after did this end, I would still be holding you like this. All the fairy tales are full of shit. One must still be loved, so I'll be safe. You turn your back on tomorrow, cause you forgot yesterday. I give you my love to borrow, but is it just give away? I can't expect them to be fine. I don't expect you to care. I know I've said it before, but all of my preaching burned out. I wasted my nights. You turn off the lights. Now I'm paralyzed to stuck in that time when we golden love, but and the sunset's in paradise. I'm on the payphone trying to call on all of my chains I spend on you. Where are the times gone, baby, it's all wrong. Where are the plans we made for two? If ever, ever after did this is, I would still be holding you like this. All the fairy tales are full of it. One must still be loved, so I'll be safe. What was that shit? I be out spending all my money. Nên đọc rap nhưng mà không rap được. Rồi bài này là vậy thôi, tại vì đi hết biết rap rồi. Cảm ơn mọi người nha. Không hiểu hả? Vậy Ly sẽ hát tiếng Việt nha. À, răng. Gái em nha. Ok. Đồng ý đi nha. Em đồng ý ạ. Sao mình dễ dụ như ta? Không. Thật ra một cái nhẫn là được rồi anh à. Ly sẽ hát bài Răng em mãi ở bên nha. Chào bạn 360. Ok, mà để Ly tìm cái beat đã, tại vì beat này nó... Ok, chắc bạn này hát được. Mm.
nữa. Hát một bài, hát một bài do anh yêu cầu mà được tặng vậy thì anh yêu cầu em hết show luôn nha. Thì bài đó Tông Nam không biết có hát được không nữa. Ok, để đi kiếm bài tiếng Việt hát nha. Ok. À, bài này là Cathy của Lam Trường nhé. Hát những bài cũ đi ha. À, K-pop thì Ly không biết hát. Chiều nắng đường vàng em với chúng tôi mê người ngồi xuống chuyện vui hơi vang. Không có rồi, cái này không. Nhưng đâu đó nụ cười vẫn chưa muộn phiền ánh mắt sâu. Cái này không có biết rồi. Ok, bài khác nha, cảm ơn anh, trời ơi, vui quá. Không biết nhưng mà biết sao Ly không biết là kem hay là gì, miễn sao là có quà là vui à. À, tình hát nhạc Lam Trường hả? Còn bài gì nữa không? Bài gì Lam Trường nữa không ta? Ăn kem nhiều viêm họng. Đúng rồi, có một lần Ly các bạn tặng cho Ly một show toàn kem không mà về đã Ly về Ly viêm họng thật. Ok, Ly hát bài Tình Thôi Xót Xa nha. Hy vọng là cái beat này hát vừa, hát được. Chờ lâu vậy mà để đi tour qua. Ok, thấp hơn nè. Em biết này cũng hay hơn nữa. À, vừa đánh LOL vừa xem chị đi hát. Trời ơi, nữa lại bị một lần nữa. Vừa xem Ly vừa xem Shin, trời ơi. Vậy là xem Ly mà nghe Shin. Cái bài này nó dạo nhạc lâu ghê á, ai mà nghe được bài này đúng kiên nhẫn luôn á. Từ khi quen em, anh đã biết bơi rồi. Vì những lúc thương nghe em cười, anh đã biết con tim hóa sân. Xuân trên cao, ngàn hoa lá lấp lánh nắng, nụ hôn tháng ngày cho em rồi. Em yêu kiều thướt tha, cho hồn đắm say. Cuộc tình ngờ dài lâu, mù sâu vòng tay em anh. Trong mơ anh vẫn
Bạn đừng, và bạn khen Ly đừng nói bậy nha, mình bị phá chat á. Tại bài này không có beat cho nữ, thấy beat cho nam mà thấy bài này cũng hay. Hôm nay nhìn chị Ly hơn, tại vì hôm nay Ly được rất là nhiều kem ấy nên vui nè. Anh Vinh Sơn đi là đi vô. Từ khi quen em, anh đã biết bối rồi vì những lúc thương ở giọng nghe em cười. Anh đã biết con tim hóa xuân hé nụ nghe ghê. Người yêu ơi, xin em chớ quên mùa xuân trên cao. Ngàn hoa lá lấp lánh nắng, nụ hôn tháng ngày cho em rồi. Em yêu kiều thước tha, cho hồn đắm say. Cuộc tình ở dài lâu, ngủ sâu vòng tay êm ái. Anh nào biết. Rồi thương em đã quên nhưng lòng anh nuôi hoài giấc mơ. Tình sẽ không phôi phai như lần mây. Có nhiều đêm trong mơ anh vẫn chờ, chờ em đến tình thôi xót xa. Hát hay quá, hát lại hả? Patron nha. Keep về sầu Ly không biết hát. Mọi người thích nghe nhạc cũ hả? Có bài gì mà cũ nữa không? Mọi người yêu cầu Ly luôn, Ly cũng đang có hứng hát những bài ngày xưa ấy. Ly rất là thích. Miền cát trắng má ơi, cao lắm má ơi. Để xem những bài ngày xưa thì có bài gì. Ưng Hoàng Phúc đi. Thà là như thế đi. Mây và núi. Không, mọi người phúc mình sẽ xưa có mấy bài gì cũng hay lắm. Rồi sao mà to đó. Đêm cuối là nhạc vàng á hả? Về nghe gió kể niệm khúc cuối. Hát đi, hát đi. Ủa sao nhỏ thế? Trời ơi, nhạc rất là rock. Cô dâu nước mắt lặng thầm nhìn nhau nghe nhói lòng. Biết nó chỉ đây một câu trước khi biệt ly. Chưa muốn nghẹn ngào mong là trái tim sẽ ngạt ngờ. Tựa như níu kéo bước chân người đi. Hãy cố nhắm mắt tìm đường vượt qua cơn bão lòng. Hãy cố quên nhau dù cho xa xa lệ rơi. Để lại cuộc tình trong cơn hấp hối chút nghẹt ngào. Người hãy hôn nhau đi lần cuối. Thà như thế, thà rằng như thế. Thà đừng có níu kéo, không ta lòng nhau chỉ hối em. Thà như thế, thà rằng như thế. Thà đừng nhớ đúng rồi, bài này tôi đi tìm tôi hay nè, đi thấy đi nhớ nhất là bài đó luôn. Điều em không muốn này cũng đã đến vào một đêm lặng thinh. Chính anh cũng đã nói chúng ta chia.
Cho dù biết trước em đây vẫn cảm thấy sao thật bất ngờ. Ngày xưa anh nói với bao người con gái rằng anh yêu một ai chỉ có một, mà thôi đó mà đến chính em lại được chính những lời nói đó làm ngất ngây. Nhưng anh lại đi nói nữa với những người sau. Thật không muốn đâu em ơi, vì tình đã hết hay sao đây? Chẳng lẽ nói anh yêu em vậy sao? Vậy thì sẽ thật là thật bất công với em. Khi anh không yêu nhưng lại nói anh ấy rất yêu em, anh muốn anh yêu em, rồi anh trở nên chia tay. Tình yêu với anh mong manh vậy sao? Đừng trách mong làm gì vì với anh cũng buồn. Khi anh không yêu trọn vẹn với ai kia anh đã cho lừa rồi. Hay là Ly đang giả giọng cả mấy người, nhưng mà chắc là chị giả được Phạm Quỳnh Anh là giống nhất thôi ạ. Chẳng ai là không son, lòng em đau thì anh cũng không được vui sướng. Mong chẳng là anh, em đừng tránh cứ đến lúc cũng phải nói ra câu chia tay rồi mai đây em sẽ yêu người sau. Thật không muốn đâu em ơi, vì tình đã hết anh sau đây. Chẳng lẽ nói anh yêu em vậy sao? Vậy thì sẽ thật là thật bất công với em. Khi anh không yêu nhưng lại nói anh ấy rất yêu em, anh muốn anh yêu em, rồi anh trở nên chia tay. Tình yêu với anh mong manh vậy sao? Đừng trách mong làm gì vì với anh cũng buồn. Khi anh không yêu trọn vẹn với ai kia anh đã tình đã hết trước sau gì anh cũng bước. Thôi thì cứ sang ngang đời ai nấy giữ. Em không trách anh thêm vì em cũng biết rằng anh đau lòng khi anh bước đi. Đau lòng quá, thật không muốn đâu em ơi, vì tình đã hết đến sau đây. Chẳng lẽ nói anh yêu em vậy sao? Vậy thì sẽ thật là thật bất công với em. Khi anh không yêu nhưng lại nói anh yêu em, anh muốn anh yêu em, rồi anh trở nên chia tay. Tình yêu với anh mong manh vậy sao? Đừng trách mong làm gì vì với anh cũng buồn. Khi anh không yêu trọn vẹn với ai kia anh đã cho lựa. Một bài này mà Ly nghĩ là Ly hát thì các bạn sẽ còn cảm thấy là ký ức hơn nữa, đó là bài Về Đâu của Trương Đăng Huy. Hồi đó thời trẻ trâu Ly rất hay nghe cái này. Ủa sắp hết show rồi, trời ơi, còn rất nhiều bài Ly muốn hát á. Ly thích bài này. Về đâu khi thấy về đây nghe nỗi đau, khóc cho nhau âm thầm.
bài, hay là đi next ra ngoài khác nhá. Bài Vì Sao Thế thì nó là tông nam ấy, nhưng mà Ly sẽ ok, Ly sẽ hát tại vì là hôm nay đang tuôn trào cảm xúc ngày xưa ấy. Mỗi lần Ly hát một nửa thôi nhé, có thể bên này sẽ rất cao tại vì tông nam mà giọng Phản Quánh Hưng cũng cao nữa. Thì nào mà cao quá thì Ly sẽ hát sang bài Tôi Đi Tìm Tôi nhá. Cảm ơn mọi người rất nhiều. Sao hát nhạc cũ vì tụt men quá ta, buồn ghê vậy đó. Đến làm gì để rồi nay em ra đi, đến làm gì để lòng anh phải nhớ mong, vẫn còn đây tiếng nói yêu anh, vẫn còn đây bao giờ thật lòng yêu anh không em, cớ sao người vội vàng trao anh tiếng yêu, để lòng anh mang bao niềm đau mà trách thân mình vì để mất em. Nhưng mà vì sao em lại ra đi cho từng ngày yêu thương bên nhau vụt tan, người hãy muốn nghe tiếp bài này. Uống nước cái đã bị giọng bị ấy. À bài này là Vì Sao Thế nhá. Ok, Tôi Đi Tìm Tôi nha. Bài này hay. I love you. Cảm ơn Mai Sơn, cảm ơn mọi người nha. Bài này hơi cao. Uống cái gì đây? Ủa vậy? Biết dở vậy? Có những tôi nghe mưa rơi thật buồn. À, sắp hết giờ rồi mà còn khó tìm beat. Để Ly hát đại nha. Cái gì vậy? Sao đánh dở vậy? Cảm ơn bạn Đặng Hoa Tuyết. À, chào bé Huỳnh. Rồi Ly hát đại cái beat này luôn nè. Có những tôi nghe mưa rơi thật buồn, quạnh vắng góc quán quen mình tôi. Tôi đi tìm trong tôi, tìm trong hơi men cay, một hình bóng đã mãi xa tầm tay. Dù đã có lúc tôi có quên cuộc tình, chìm đắm trong những môi hôn rối lửa, nhưng nghe lòng thêm đau vì con tim thơ ngây. Còn yêu em, yêu mãi em người ơi. Đã bao nhiêu đêm về đơn côi tìm em trên con phố xưa, dường như còn đây những đêm người xưa chung.
bạn biết bài này cho Ly biết nha. Để Ly biết tuổi của các bạn. Tại vì Ly đang hát tông nam ấy, cho nên là nó sẽ bị chơi với, nên là các bạn thông cảm. Làm idol hát ở đây phải dựa theo biết trên mạng á, không Ly không biết cách hạ xuống. Nhiều người biết quá ha, đây nhiều người già quá ha. ASN. À, sắp hết giờ, còn một phút nữa thôi, thì cảm ơn mọi người rất nhiều nha. Ngày mai Ly có show. Ngày mai Ly có show lúc 5 giờ chiều ấy. Các bạn nhớ xem nha. Cảm ơn Ái Huỳnh. Chào trước nha. Dù đã có lúc tôi có quên cuộc tình, chỉ đang